giờ lành đã đến, em ơi đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Ông tơ bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm, pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi, biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đặt tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Sao tâm thân sẽ trao về người trân quý, trái tim em son vàng.
anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ sắp nhau mình đôi. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ sắp nhau mình đôi. Ông tư làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trong đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát dai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tức, còn gì mà tức. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không có, anh có chi lo.
nhiều làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, nhiều làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là về bên anh mình băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Giao bôi tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau
chiều ngày chỉ dân lâu, thấm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dân lâu, thấm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. À, xin phép đại diện nhà gái hôm nay con nhà gái đến để trình cái lễ lễ nhập gia. Dạ, xin mời mời hai vị. Dạ. Dạ. Dạ dạ. Phải đại uống cái rượu cho. Dạ dạ dạ. Đại diện để trình lễ nhập gia. Dạ. Dạ. Xin mời. Dạ, mời thêm. Dạ. Dạ. Tôi ăn mấy ngày trai vào để là. Dạ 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 dạ. Dạ. Dạ đang đợi. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something bright or something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Nước mắt cả hết đi lòng rối bời, để anh được thấy em luôn mỉm cười. Và hãy luôn siết chặt tay nhé, mọi khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Bắt đầu xin phép đại diện để trước tiên gửi lời cảm ơn họ nhà gái đã tiếp đãi nồng nhiệt và thông hậu để họ nhà trai ạ. Dạ. Tiếp theo. Tiếp theo họ nhà trai đến để làm lễ lễ hỏi thì gồm có 6 mâm đồ và bánh trái cây và khai châu rượu. Xin mời thứ nhất là ngoài nhà gái tiếng cúng ông bà, sau đó thì họ nhà gái dùng để thảo với họ nhà trai. Cho cháu nó xá ông bà chứ. Dạ, cháu xá ông bà. Phải lên đèn. Dạ, dạ. Vậy tôi xin đại diện cho họ nhà gái. Dạ. Để thông qua cái vụ mà họ nhà trai hỏi có lên đèn không. Dạ dạ. Thì họ nhà gái nó chế cái lên đèn. Dạ, thông qua. Dạ dạ. Cho nó qua. Dạ.
Rồi em bây giờ sẽ phần quà gì đắng à, đầu tiên họ nhà trai xin giới thiệu thái quá nhà trai chút xíu à, vị này là bác hai của chú rể. Rồi các bạn trước. Rồi để hồi nữa chú rể của cô dâu thì giới thiệu cần kiện hơn phép để dễ bên làm phép. Rồi tiếp theo buổi lễ hôm nay xin phép gồm có 4 phần. Phần thứ nhất là coi như dân hương với đường thì thông quan. Phần thứ nhì là cho cháu trai lại họ. Phần thứ ba là phần thứ ba là tam nhật nạp tế và kết tình suya. Phần thứ tư là cho hoa duyên và nạp tài. À, xin hỏi đại diện nhà gái có ý kiến của Xuân Thiên không ạ? Sao ông đại diện nhà trai xin phép lập lại cái? Dạ, đại diện nhà gái trình 4 lễ mà một lễ thông qua rồi thì còn 3 lễ. Lễ thứ nhất, lễ thứ hai là cho cháu lại lại tiên ông bà, và lễ thứ ba là tam nhật nạp tế và kết tình thông gia trong hôm nay hay là để 3 ngày nữa, và lễ cuối cùng là nạp tài và trao hoa duyên. Mình xin hết rồi. Thôi họ nhà gái thì tôi xin đại diện cho thân tập họ nhà gái. Những cái lời ông trình lễ vừa qua thì ông làm tiếp, không có gì. Dạ. Thầy xin chân thành cảm ơn. Dạ. Đầu tiên cho phép xin hỏi hỏi nhà gái cho phép cháu xá hay lại? Vợ chồng năm đâu, bây giờ cho cháu xá là lạ. Đấy. Xá không? Thì có thông qua hỏi cha mẹ của cháu thì cha mẹ cháu đồng ý cái này cho xá thôi. Cho họ nhà, cho chú rể xá. Vậy là con quay vô trên bàn thờ con xá. Rồi xá đi, một. Rồi con quay ra ngoài con xá hay xá? Rồi tiếp theo lễ thứ ba là tam nhật nạp tế, xin phép họ nhà gái cho cháu có thể là hôm nay là như thứ nhất là nhập tế được hay không và kết tình đôi gia hay là 3 ngày nữa ạ? Xin ông đại diện họ nhà trai để đem quà cúng tổ tiên cái người tiếp. Dạ dạ. Theo phong tục ở đây vậy. Dạ dạ. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Anh sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you. Anh rồi để lễ tiếp thì cúng ông bà xong thì cho cháu rể lại để xá ông bà. Rồi cháu gà phải không? Chưa. Phần cái cháu rể xá ông bà. Giới thiệu cho cháu rể biết là ông bà bên đây, ông bà hiện tiền và ông bà quá cố thì mình xá đó. Mời cháu rể lại tới bàn thờ. Love you. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you. Bây giờ theo ý kiến của tôi á thì cho cháu dâu ra đứng đây cùng với cháu rể. Hai đứa nó xứng đôi vừa đứa để ra để nắm vững ông bà. Cho thân tộc biết luôn cho một dạ, một cái chuyện gì đó.
nhà mà nhà gái cho phép lên chú rể để kêu cha mẹ ngày hôm nay hay là ba hôm nữa hoặc kết tình đôi giây không ạ? À, xin phép mời ngày nay. Dạ. Quý tiệm buổi lễ này nhà gái đã cho phép chú rể là kêu cha mẹ hai bên ngày hôm nay cô dâu và kết tình đôi giây. Chúng ta cho chồng có tay ạ. Dạ. Chị xin phép chú rể có được. Tổng cộng là 50 triệu đồng tiền Việt Nam. Anh ơi anh có bằng lòng làm chồng em không? Anh mau mau về đây mà nghe em hát mấy câu dân ca. Họ ơi là anh thương em thì thôi. Chiều chiều mình dắt tay nhau đi thăm lúa non trên đồng. Tóc em bay bay thơm mùi mà nó là anh đắm. Say giấc mơ hai đứa sau này mà anh yêu em thì phải hứa nhớ là một lòng chan chứa chứ đừng coi như cần mưa lướt qua. Về quê mình đi cắm câu đâu cần sống sang giàu chỉ cần hai đứa thật lòng thương nhau yêu nhau chung hai mái đầu đến khi nào tóc thay màu anh
say lòng, một lòng yêu nước, một lòng yêu em. Anh đây ông tức lòng vòng vì anh chỉ thích làm chồng em thôi. Em thương thì nói là thương đi. Anh sang gặp mẹ và thưa ba, năm sau chọn ngày anh đưa qua hai ta chung một nhà. Na na. Anh mau mau về đây mà nghe em hát mấy câu dân ca. Họ ơi là anh thương em thì thôi. Chiều chiều mình dắt tay nhau đi thăm lúa non trên đồng. Tóc em bay bay thơm mùi mà nó là anh đâm, anh đâm anh say rồi anh ngất anh ngây thế là anh quyết nắm tay cùng say giấc mơ hai đứa sau này mà anh yêu. Con mời vì đây là bác hai, đây là bác ba, hai cháu mình. Không, bên này chứ. Các bạn xin phép ông trưởng tập hội nhà trai nhập gia thì tiền đâu để cho cháu nó ra mắt hội nhà gái trước. Ông bà tổ tiền tiền và cô bác anh chị xong tới hội nhà trai. Rồi con em thì phải hứa nhớ là một lòng chen chứa chứ đừng có như cơn mưa lướt qua. Qua cái vấn đề cho cô dâu biết, ông bà hiện tiền của họ nhà trai và cô bác, anh chị của họ nhà trai cháu biết. Dạ, xin cảm ơn họ nhà gái. Bên nhà trai thì có bà nội già đang ở nhà, thì có bác hai, bác ba. Thì con mời cô bác hai, bác ba. Hai đứa cùng mời. Say nhưng nào say ánh mắt của em thơ nhẹ bay làm người ngất nhớ em đêm này. Ước gì hơn mong có em bên cạnh cùng em đi đến hết những tháng ngày về sau. U tư muôn nghìn vầng mâu cùng anh đi đến bắt đầu mỗi sáng yên bình tôi thấy tim mình hạnh phúc biết bao. Đinh đinh dư đời sống xô chẳng phải lo có anh rồi dù cho ông Năm với ông Sáu chúc cho hai cháu sau này lập gia đình hạnh phúc trăm năm. Tiếp theo ông Kiều Tộc rồi ông, xong bên họ nhà gái rồi đó. Dạ. Rồi hai con chuẩn bị góp đồ. Rồi để đứng với ông. Hai con bước điều. Xin phép họ nhà gái, nhà trai là coi như là chúng tôi tiếp tục làm lễ dân rượu cha mẹ bên ạ. Tiếp tục lễ đi ông này.
Dạ. Làm tiếp theo đi. Dạ dạ dạ. Hai con tuổi. Xin đọc trước họ nhà gái ạ. Kính trình lễ nghinh hôn họ nhà trai. Ông Vương Văn Điểm trân trọng báo tin họ nhà gái. Lễ rước dâu được cử hành lúc 5 giờ tại gia đình họ nhà gái ngày 21 tháng 10 năm 2023. Sau đó rước dâu và thỉnh họ nhà trai trân trọng kính báo. Đại diện nhà gái tới kiến thêm không ạ? Dạ. Ông đại diện nhà gái tới kiến thêm không ạ? À, tôi thì không có ý kiến riêng em gì hết. Vậy xin ông đại diện nhà trai có cái ý kiến nào để đóng góp thêm nữa không? Dạ, dạ ông xin nói. Dạ, dạ. À, thì tôi xin phép tôi là dượng nhà gái thứ ba của bạn Tài, dạ, của em Tài. Như vậy, cái gì vậy? Vừa nói hai trái này một câu đơn giản thôi. Phương soi nhỏ lửa suốt đời không khê, vợ chồng thì phải hòa thuận nhau, phải hạnh phúc, gắng cố gắng, gắng cố gắng. Hai con hiện nay đã là người lớn rồi và được hai gia đình hai bên đã con đã có hai cha và hai mẹ. Hy vọng rằng hai cha hai mẹ sẽ chăm bón con nhiều hơn và hạnh phúc con sẽ nhiều hơn. Xin hát. Thôi cái lời ông chủ tộc vừa nói qua quá kinh. Rồi, dùng cục cho hai em đại diện cái gì là xong. Thì bây giờ ông còn lễ nào nữa tôi rồi. Xong ạ. Tôi thì ngày hôm nay giờ này thì cũng cái làm lễ mà đính hôn cho hai cháu. Lễ đến hôm hai cháu đã chấm dứt thì trong cái lúc họ nhà trai tới trình lễ thì đem quà vật đầy đủ và theo nghi thức trình lễ ông bà hiện tiền ông bà quá cố và cô bác cũng đầy đủ. Ở đây tôi xin đại diện, tôi là ông của cháu Hoàng, cảm ơn ông đại diện họ nhà trai sự thật là đem lại đây những cái lễ lộc đầy đủ họ nhà gái mang ăn thay mặt họ nhà gái vợ chồng bấy lâu. Dạ, xin chân thành cảm ơn ạ. Chút lát ra dùng bữa tiệc thân mật với họ nhà gái. Kính xin anh chị dùng lễ thảo. Rồi, vỗ tay mọi người ơi.
sang thưa má ba đi cho ta về chung một nhà. Để chờ làm gì mình tới luôn đi anh ơi, ba má hai bên đang mong nhà thêm cháu, mong có con dâu hiền, mong có chàng rể ngoan. Em bằng lòng rồi chờ anh mang trầu cao sang. Chẳng mong gì chỉ muốn lấy anh thôi, trầu ly rượu dẫn môi trăm năm tình dân thế. Khoan tay thơ họ hàng giao bái ta có thiên. Anh đưa em về dinh niệm hứa bên anh trọn tình. Ai ai đâu khuyên được khi đôi đôi má em hồng, ai ngăn được duyên mình khi lòng muốn lấy anh. Dù cho phong ba bao tố bối trần, giữa muôn ngàn sóng gió yên bình là nơi thương cô gái bên sông. Nhà em gần ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng. Tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mất biết lòng lành. Mẹ cha thường hay bảo em đến tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm, rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió, mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta xin thêm mấy nhóc tì. Một gia đình nhỏ ấm áp, cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá, thì tình ta chẳng phôi phai. Thành thị có bao nhiêu cô, anh vẫn không hề lay động. Vì lòng này đã chốt thương, người đã khiến anh thầm say mộng. Ta bên nhau từ thổ bé, tháng ngày cho anh thầm thương. Em nít na và dịu hiền hay qua nhà chơi và thường thấm. Thường chiếc áo bà ba, câu hỏi em hát bên sông. Không đâu đẹp bằng quê ta, có đất trời dòng sông mênh mông. Có cô thôn nữ dịu hiền, một mặt trần phấn son. Nét dặn đơn với tạo nâu cho anh thương cả hương tóc mà non. Anh chẳng ngại vượt mấy con sông, đến bên em dù gần dù xa. Miền Tây sông nước mênh mông, tình người mặn nồng trên đất phù sa. Đám cưới miền Tây rộn vang tiếng hát, hạnh phúc không khó đâu. Đời sẽ đẹp hơn biết mấy khi thanh xuân mình có nhau. Miền Tây bao la cánh cò, em bên sông nón lá đợi nghiêng. Anh thương cô gái
gái thôn quê, thề một dạ trong bội duyên. Ngọt ngào em cắt dòng hồ quê miền Tây có trái đơm hoa, chỉ cần cho mẹ đồng ý em về làm dâu nhà anh nha. Thời gian trôi thật nhanh, thăm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh, mắt biết lâu ngày. Mẹ cha thường hay bảo em bên tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, chốc quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm, rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió, mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta sinh thêm anh nhóc thì một gia đình nhỏ ấm áp, cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng vội phai. Ngày mai mình cưới nhau đi, quê miền Tây rộn vang tiếng cười. Bà con cô bác chúc phúc cho đôi vợ chồng mình trăm năm. Đám cưới miệt vườn, rước dâu bằng thuyền ghe, mái nhà tranh hoa quả thêm vàng hạnh phúc khi dòng đầy bông chen. Em xinh đẹp phải tạo cưới, anh phết đen tay em cầm bông. Ta bên nhau phải bao hạnh phúc mà bao người thầm mong. Vợ anh là cô vợ hiền, một mặt chẳng kêu xa. Hãy tin anh là nơi tin cậy ba anh chẳng biết. Gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau. Giúp vui trong cái buổi lễ đến hôm nay
các bạn là buổi tối ngồi trên đồi thôi hòn đá nhỏ đó là bản nhạc ngày đá đơm bông thể hiện tiếng hát của chú Bảy Tầm. Mày qua đây nè, chứ mình ngon đó nè.
Rồi, để giúp người chủ dịch ngày hôm nay thì giúp Dương một bài hát. Nhưng mà mời chị nghĩ xong cái thân đi nha. Dạ, muốn đi á.